Thống đốc Jerry Brown của tiểu bang California đã ban hành luật đòi hỏi xe mới mua phải có gắn bảng số tạm. Tin của báo OC Register cho biết là dự luật được thông qua mặc dù gặp phải sự chống đối của các nhà vận động công lý xã hội khi những người này cho rằng luật này dẫn tới việc sẽ đưa đến thêm nhiều vụ phạt vi cảnh gây khó khăn kinh tế cho người nghèo. Mục đích của luật này nhằm giảm bớt nạn gian lận trên các xa lộ có thu lệ phí vì người lái xe mới lợi dụng chưa có bảng số để qua mặt sự kiểm soát mà không bị nhận giấy đòi tiền phạt. Đồng thời luật cũng giúp cảnh sát dễ dàng nhận diện xe cộ lưu thông ngoài đường. Tiểu bang California hiện chỉ đòi hỏi chủ xe phải dán giấy báo mới mua xe ở kiến trước, vốn khó trông thấy từ xa trong thời gian chủ xe mới chờ cơ hội để được cơ quan Kiều lộ DMV gửi bảng số về. Luật mới bắt đầu có hiệu lực vào năm 2019, đòi hỏi đại lý bán xe phải gắn bảng số tạm sau khi bán xe cho khách hàng.